Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm trà bí đao hạt chia. Trà bí đao có tác dụng thanh nhiệt, rất hợp trong một mùa hè nóng nực như thế này. Tuy nhiên nếu không biết cách nấu sẽ làm trà bị chua, và nếu sử dụng quá nhiều đường sẽ không tốt cho sức khỏe. Bản thân mình thích sử dụng các nguyên liệu làm ngọt từ thiên nhiên hơn, vậy nên công thức mình chia sẻ dưới đây sẽ có vị ngọt dịu nhẹ, rất dễ uống. Hãy cùng mình thử làm nhé! Trước tiên mình sẽ đun sôi 3 lít nước, sau đó thì cho mía vào. Với mía thì các bạn có thể nướng qua thì trà sẽ ngọt đậm hơn. Tiếp theo mình cho thêm 50g đường phèn và 50g đường đen Hàn Quốc. Mình chủ yếu lấy độ ngọt từ mía nên là mình sẽ không cần phải cho nhiều đường. Các bạn đun ở lửa vừa trong vòng 30 phút để cho mía tiết ra hết chất ngọt nhé. Bước tiếp theo mình sẽ sơ chế bí. Với 3 lít nước thì mình sẽ dùng 1 kg bí. Bí này thì mình đã rửa sạch rồi nhé. Các bạn nên chọn những quả bí già thì trà sẽ ngon hơn và không bị chua. Phần vỏ các bạn để nguyên không cần gọt. Mình chỉ cần thái bỏ phần ruột mềm bên trong thôi. Vì ruột bí khi nấu lên sẽ có vị chua, trà uống sẽ không được ngon. Bỏ ruột xong các bạn thái nhỏ bí ra để lát khi nấu bí sẽ nhanh chín hơn. Ở đây mình dùng bí tươi thì trà sẽ có vị ngọt thanh hơn. Các bạn có thể cho thêm một chút bí khô vào thì trà uống sẽ thơm hơn nhé. Sau 30 phút mình sẽ cho bí vào nồi. Bí đao này vừa giúp giảm cân, đẹp da, lại tốt cho đường tiêu hóa đấy. Tiếp theo là 20g long nhãn, 8 quả táo đỏ, 3g thục điệp, 1 quả la hán. La hán thì mình không nên cho nhiều nhé, sẽ át hết vị thơm của bí đao. Cuối cùng là 50g lá nếp hay còn gọi là lá dứa. Sau đó các bạn tiếp tục đun thêm 15 phút nữa nhé. Sau 15 phút thì món trà bí đao của chúng ta cơ bản là đã hoàn thành rồi. Giờ mình sẽ vớt bỏ phần cái ra. Hương vị thơm ngon, khả năng giải nhiệt tuyệt vời chính là những yếu tố để trà bí đao hạt chia trở thành một lựa chọn thay thế lành mạnh cho các loại nước giải khát công nghiệp đấy. Bước cuối cùng mình sẽ cho thêm 10g hạt chia vào và ngâm trong 5 phút cho hạt chia nở ra. Các bạn chờ cho trà nguội rồi thì mình cho vào chai, cất vào trong tủ lạnh uống dần, có thể để được đến 10 ngày mà chất lượng không bị thay đổi. Món trà bí đao này ngon nhất là khi uống lạnh đấy. Giờ mình sẽ uống thử nhé. Ngon lắm luôn ý các bạn ạ. Bạn còn chờ gì nữa mà không chiêu đãi cả nhà món trà sâm bí đao này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.